Xin chào, mình là Lê, chào mừng đến với Leona Joyful Life Channel. Hôm nay mình muốn nói về làm thế nào để đàn ông luôn yêu bạn. Có người nói vui rằng để đàn ông luôn yêu mình là đừng có yêu người ta. Điều này là đúng trong giai đoạn mới hẹn hò, vì khi đó mình trao cho đàn ông một cái cơ hội để được theo đuổi chinh phục mình. Khi đấy anh ấy có thể phát huy được cái năng lực của phái mạnh và anh ấy hạnh phúc vì điều đó. Tuy nhiên về lâu dài, chúng ta cũng cần yêu anh ấy, đúng không nào? Chẳng có ý nghĩa gì khi mà tình yêu chỉ có một phía, và khi đó tình yêu của anh ấy đôi khi lại trở thành gánh nặng của chúng ta. Cho nên video này mình dành cho những bạn có mối quan hệ nghiêm túc, đang mong muốn đi đến hôn nhân, hoặc là những bạn gái đang chờ bạn trai cầu hôn, hoặc là những bạn đã kết hôn và mong muốn có thể giữ được cái tình yêu của mình lâu dài, anh ấy luôn luôn yêu mình. Để đàn ông luôn yêu mình là mình cần biết rõ điều gì làm cho anh ấy hạnh phúc, điều gì để anh ấy luôn tin rằng, tự hào rằng lựa chọn mình là lựa chọn tuyệt vời nhất trong cuộc đời của anh ấy. Với câu hỏi này, có lẽ những năm 20 tuổi, Lê sẽ đoán, Lê sẽ cố gắng hiểu, Lê sẽ hỏi ý kiến của mẹ, tâm sự với chị gái, bạn gái. Và rồi Lê cũng sẽ hiểu, nhưng sẽ hiểu một người sau. Và khi dịch bệnh đến, đó là một khoảng thời gian đặc biệt đối với mình. Mình có thời gian nhìn lại, chiêm nghiệm lại cuộc sống, và mình nhận ra rất nhiều giá trị. Một trong những điều mình nhận ra đó chính là bỗng dưng một ngày mình nghĩ, tại sao mình lúc nào cũng hỏi ý kiến từ một phía, chỉ là phái nữ của mình thôi, tại sao mình không hỏi phái nam điều gì làm cho họ hạnh phúc. Và khi dịch bệnh, đó là một cái cơ hội tuyệt vời để mình có thời gian và mình có điều kiện để tâm sự online. Bạn biết là mình đã hẹn hò nhiều năm nhưng mà vẫn chưa có tìm thấy một nửa của mình. Cho nên vào thời điểm đó mình đã coi như khắc phục một cách nỗ lực. Mình đã tìm hiểu không chỉ ở Việt Nam mà ở Úc, Mỹ, châu Âu. Mình hỏi ý kiến các anh, các chú, và từ đó mình thu thập được rất nhiều thông tin bổ ích. Sau này khi mình gặp Daniel, người bạn đời của mình bây giờ, và một dịp phù hợp, mình hỏi anh ấy điều gì làm cho anh hạnh phúc. Và như vậy Daniel đã chia sẻ với mình tất cả là có 4 điều. Hôm nay mình sẽ bật mí cho các bạn nhé. Điều đầu tiên đó chính là love, hãy yêu anh ấy. Đàn ông có thể theo đuổi chinh phục mình trong một thời gian dài để có được tình yêu của mình, nhưng chẳng có ý nghĩa gì khi anh ấy bước đi bên cạnh cuộc đời với một người phụ nữ không yêu anh ấy. Tình yêu này mang ý nghĩa cả về thể xác lẫn tinh thần. Và điều thứ hai, Daniel cũng nói với mình rằng đàn ông thật sự hạnh phúc khi nhìn thấy người phụ nữ của họ hạnh phúc, khi cô ấy có nét vui vẻ rạng ngời trên khuôn mặt, tận hưởng cuộc sống. Ngược lại, nếu cô ấy u buồn, không có đủ yêu bản thân mình, cảm thấy cuộc sống không đủ hạnh phúc, thì điều này giống như là một cái tát vào mặt của đàn ông rằng anh ấy là người đàn ông không đủ tốt. Điều thứ hai đó chính là feed, hãy cho anh ấy ăn. Trái tim thì gần với dạ dày. Nếu như nghe đến đây bạn cảm thấy hạnh phúc tuyệt vời, bạn yêu thích nấu ăn thì xin chúc mừng bạn. Nhưng nếu nghe đến đây bạn cảm thấy có điều gì đó bất công, tại sao phụ nữ luôn phải vào bếp, kiểu là mình không có được thoải mái lắm đó, thì mình sẽ bật mí sau cho các bạn nhé. Nếu như chúng ta làm được điều 1, tức là love, thì những mối quan hệ ngắn hạn cũng có thể thay thế. Nếu như chúng ta làm được điều 2 là cho anh ấy ăn, thì nhà hàng cũng có thể thay thế. Và bây giờ chúng ta đến với điều số 3, điều mà anh ấy phải ra quyết định cưới bạn mà không phải là ai khác. Đó chính là good communication. Giao tiếp tốt được với anh ấy, mình thành công thâm nhập vào tư tưởng của anh ấy, khiến cho nói chuyện với mình là anh ấy cảm thấy tuyệt vời, hào hứng, thu hút. Khi anh ấy phải wow lên, phải cảm thấy là tuyệt vời. Anh ấy có thể chia sẻ với mình những niềm vui, nỗi buồn trong quá khứ, có thể chia sẻ với mình những dự định, kế hoạch trong tương lai, có thể bàn với mình những cái chuyện nhỏ nhặt trong đời sống hiện tại, cho đến những chuyện to tát, những cái ước mơ, hoài bão rất là lớn. Vậy tại sao anh ấy không cưới một cô gái thú vị? Và ngay cả chúng ta cũng vậy. Nếu như chúng ta không giao tiếp tốt được, thì cái hành trình lâu dài đi với nhau đó, có điều gì đó mà chúng ta cũng phải xem lại, đúng không nào? Chẳng có ý nghĩa gì trong một cái mối quan hệ lâu dài mà hai bên không thể nói chuyện, thảo luận để đưa ra những cái thống nhất vấn đề. Nhưng đây mình sẽ kể một câu chuyện về 3 cô nàng tiểu thư hội con nhà giàu. Pretty xinh đẹp, sở hữu một thân hình như người mẫu với mái tóc vàng óng ả. Lily thì nhỏ nhắn, xinh xắn, rất dễ thương. Tammy thì sở hữu một cái đường nét trên cơ thể, có một cái sức hút mà bất kỳ người đàn ông nào cũng không cưỡng lại được. Và đặc biệt 3 cô này đều là hội con nhà giàu trong thành phố. 3 cô nàng cùng thích một anh chàng tên là Jimmy. Anh ta có vẻ ngoài điển trai và là một trong 2 sinh viên ưu tú nhất của trường. Cho nên 3 cô này mới cá cược với nhau xem ai có thể cưa đổ được Jimmy trước. Vậy là 3 cô gái cùng cố gắng để có thể chinh phục cái anh chàng Jimmy đó.
Nhưng bất ngờ thay, sau buổi lễ tốt nghiệp thì Jimmy lại cầu hôn Susan, một cô nàng có ngoại hình cũng rất là bình thường, gia cảnh cũng bình thường. Như vậy điều gì đã khiến cho Jimmy cầu hôn Susan? Bởi vì Jimmy cảm thấy nói chuyện với Susan là một điều tuyệt vời nhất. Cô ấy có thể lắng nghe, cô ấy có thể hiểu, cô ấy có thể chia sẻ. Đôi khi cô ấy cũng có thể có những ý kiến khiến cho Jimmy cảm thấy cuộc sống mình tràn đầy nhựa sống. Về những cái tư tưởng tương lai của mình thật là tuyệt vời khi chia sẻ với cô ấy. Đến nỗi mà Jimmy hào hứng và không thể chờ đợi hơn nữa, phải chạy về nói với mẹ rằng wow, Susan thật là tuyệt vời, con muốn cưới cô ấy ngay mẹ ơi. Như đã hứa, bây giờ mình sẽ chia sẻ làm sao để không giỏi nấu ăn vẫn có thể chăm sóc cái dạ dày của anh ấy. Thì đầu tiên mình có sở thích nấu ăn. Nấu ăn cho chồng là hạnh phúc của mình. Chỉ có điều là mình nấu không giỏi thôi. Và ngoài ra mình cũng không thích luôn luôn gắn liền với cái bếp. Mình cũng còn có vài sở thích khác. Ví dụ như là đi bộ, tập thể dục, đọc sách hay đơn giản chỉ là ngủ lười. Cho nên mình có một số cách. Cách đầu tiên đó chính là nhờ anh ấy nấu ăn và kèm theo một cái gợi ý món ăn. Đàn ông rất ghét là phải suy nghĩ ngày mai nên ăn gì, hoặc là sắp vào bếp anh ấy phải suy nghĩ là nên nấu gì. Thay vào đó chúng ta gợi ý cái món mà chúng ta đang thèm, hoặc là cái món mà anh ấy đã nấu ăn giỏi rồi, thì rất là đơn giản, anh ấy chỉ việc vào và nấu thôi, suy nghĩ rất trực tiếp. Là món bít tết, món thịt nướng hay là món bánh xếp Mexico thì Daniel làm rất là giỏi hơn mình nữa, và có khoảng 5-10 phút, cho nên tại sao anh ấy không làm cho mình ăn nào. Cách thứ hai đó chính là hãy cùng nhau ra ngoài và tận hưởng hương vị của cuộc sống. Bên ngoài cũng có rất nhiều nhà hàng quán ăn ngon, và đôi khi mình có thể học hỏi để nâng cao cái kỹ năng nấu ăn của mình. Hay là như nhà mình mỗi khi đi du lịch khám phá thì kết hợp với ăn những món ăn địa phương, giúp cho mình có thể cảm nhận được văn hóa hoặc là hội nhập hơn. Đồng thời mình nói vui với Daniel là làm cho thương mại phát triển. Nếu như các cô các chị ngồi ở đây và cảm thấy điều này là vui và thú vị thì hãy cho nhà mình một like nhé. Và cách thứ ba đó chính là cần có những cái mối liên lạc với những người nấu ăn giỏi. Trong những trường hợp cần thiết mình có thể gọi và đặt. Hay là như mình, mỗi khi mà về quê thăm các chị thì mình sẽ không bao giờ nấu ăn bằng các chị nhà mình đâu. Cho nên điều đơn giản nhất là mình tận hưởng món ăn của các chị, khen, và đôi khi là ăn xong mình no mình ngủ luôn và không có rửa dọn gì, nhưng mà các chị không có phiền lòng, các chị rất hạnh phúc, và các chị còn chuẩn bị gói ghém cho mình mang lên trên này ăn. Mình chỉ việc kéo ra và hâm nóng thôi. Như vậy chúng ta đã thành công chăm sóc cái dạ dày của anh ấy, mặc dù chúng ta không nấu ăn giỏi. Điểm mấu chốt ở đây chính là chúng ta cùng tận hưởng cái hương vị cuộc sống và cảm nhận được niềm vui, hạnh phúc khi ở bên nhau. Khi tư tưởng đã tốt thì mọi thứ sẽ tốt lên thôi. Và bây giờ chúng ta đến với điều số 4. Đó chính là lý do vì sao người đàn ông luôn yêu mình, luôn cảm thấy mình là lựa chọn tuyệt vời nhất. Mình là một cái điều gì đó thắp sáng cuộc sống của anh ấy và anh ấy tự hào khi có mình. Điểm này đó chính là appreciate, đánh giá cao. Chúng ta đánh giá cao những cái gì anh ấy cố gắng cho gia đình, những gì anh ấy nỗ lực cho sự nghiệp, cho xã hội. Và với một người phụ nữ luôn luôn tin, luôn luôn ủng hộ, đánh giá cao một người đàn ông như vậy, họ sẽ có một cái động lực để trở thành tốt nhất cái phiên bản của họ, và chứng minh được cái đặc trưng của phái mạnh, có thể làm được nhiều điều, chăm sóc cho gia đình, bảo vệ vợ con, thì tại sao anh ấy không yêu mình? Có lẽ khi chúng ta hẹn hò, chúng ta thường khen nhau, động viên nhau, nhưng lâu dần theo thời gian, cái vết bụi nó phủ mờ đi cuộc sống với những gánh nặng của cuộc sống, và đôi khi chúng ta hiểu nhầm cái việc tán dương, khen ngợi nó giống như là ngọt ngào, cái kiểu như giai đoạn mợ còn yêu ấy, và chúng ta nghĩ là khi kết hôn rồi thì không cần nữa. Nhưng kỳ thật phụ nữ cũng mong muốn những người đàn ông sau hôn nhân sẽ nói những cái lời rất có cánh với mình, và đàn ông cũng vậy, họ cũng khao khát được mình công nhận, ghi nhận những cái công sức, những sự nỗ lực của anh ấy cho gia đình. Vì vậy chúng ta nên có một cái nhìn khác về appreciate. Đừng quên đánh giá cao anh ấy nhé. Trên đây là chia sẻ của Daniel và cũng là ý kiến của nhiều anh, nhiều chú mà mình đã tìm hiểu và tổng hợp ở nhiều quốc gia. Một người đàn ông khi họ đã yêu mình, họ đã muốn gắn bó cuộc đời với mình, thì điều còn lại chỉ là hai bên đánh giá cao, ủng hộ nhau để trở thành phiên bản tốt nhất của nhau. Lời chúc tất cả chúng ta đều hạnh phúc, đều viên mãn trong cuộc sống. Nếu thích hãy like, subscribe kênh của mình để ủng hộ tinh thần chia sẻ của mình nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại.